때에 하나님과 이런 관계 속에서 살도록 지으셨다는 말씀을 드렸습니다. Sáng nay thì mình đã học về mối liên hệ giữa con người và Đức Chúa Trời. Khi mà Ngài đã tạo dựng nên chúng ta từ buổi ban đầu, Ngài đã muốn thiết lập mối liên hệ với chúng ta. 하나님과 이런 친밀한 관계 속에서 살아갈 때 우리는 에덴 동산의 축복의 삶을 누리게 됩니다. Vậy thì khi con người vẫn ở trong mối liên hệ với Ngài thì con người được sống trong vườn Eden và được hưởng mọi thứ phước lành ở trong đó. 그러나 하나님을 떠나면 우리의 삶은 이제 에덴 동산에서 쫓겨나게 되는 것입니다. Nhưng mà sau khi cắt đứt đi mối liên hệ này rồi thì con người bị đuổi ra khỏi vườn. 에덴 동산에 쫓겨난 삶을 다르게 설명하면 바로 애굽에서의 삶이라 할 수 있습니다. Cái cuộc sống ở ngoài vườn Eden nó giống như cuộc sống ở Ai Cập vậy. 에덴 동산을 나오게 되면 하나님의 다스림을 받아 사는 게 아니라 세상 임금의 지배를 받고 사는 것입니다. Vậy thì khi rời khỏi khu vườn Eden rồi thì con người không sống ở dưới sự tể trị của Đức Chúa Trời nữa, nhưng sống ở dưới sự tể trị của các vua chúa thế gian. 하나님은 아담과 하와가 하나님의 관계 속에 있을 때 모든 부요함과 사랑과 기쁨과 자유와 축복을 누리게 하셨습니다. Vậy thì khi ở trong mối liên hệ với Ngài thì Adam và Eva được hưởng sự tự do, sự trù phú, sự dư dật. 그러니까 이 하나님 앞에 죄를 짓고 에덴으로 쫓겨났을 때 첫 번째 삶은 바로 두려움이었어요. Nhưng mà khi mà bị ra khỏi vườn rồi thì cái điều đầu tiên mà họ phải đối diện đó là sự sợ hãi. 두려움은 사랑의 관계가 단절돼서 오는 거예요. Và điều đó nó cắt đi những mối liên hệ xung quanh chúng ta. 하나님과 관계가 끊어지면서 오는 것이 가난입니다. Và con người đã cắt đứt đi mối liên hệ với Chúa là trước tiên. 생명의 근원 되신 하나님으로부터 영양분이 공급되지 않으니까 그 사람은 가난하게 사는 거예요. Bởi vì không nhận được cái sự cung cấp đến từ Đức Chúa Trời nữa nên là họ phải sống một đời sống nghèo nàn. 하나님과 관계가 끊어지면 사람이 병이 듭니다. Và khi rời khỏi Chúa rồi thì con người phải sống trong bệnh tật. 그리고 마지막에 죽게 되는 것입니다. Và cuối cùng là sự chết. 여러분 예수를 믿고 하나님과 관계 회복되면 Nhưng mà nếu tin Chúa Giêsu phục hồi lại mối liên hệ với Ngài 우리 모든 두려움에서 자유를 얻습니다. thì chúng ta được tự do khỏi những sự sợ hãi 우리의 đó. 삶은 부요하게 Và 됩니다. đời sống chúng ta trở nên dư dật hơn. 그리고 죽음을 보지 않고 영원한 생명을 누립니다. Và chúng ta thoát khỏi sự hư mất và chúng ta sống một đời sống đời đời với Ngài. 예수님이 그 일을 회복시키려고 오신 것입니다. Và vì lý do đó mà Chúa Giêsu đã đến trên đất này. 에덴 동산에서 죄를 짓고 결국은 쫓겨난 사람을 다시 에덴 동산에 들어와서 살게 하시려는 게 예수님이 오신 목적이에요. Vậy thì mục đích của Chúa Giêsu đến trên đất này đó là phục hồi lại con người để con người có thể bước vào trong vườn Eden và tận hưởng mọi thứ phước ở trong đó. 예수를 믿는다는 것은 예수님을 아는 것입니다. Vậy thì cái việc tin Chúa Giêsu có nghĩa là nhận biết Ngài. 여러분 예수님의 이름을 아십니까? Bởi vì chúng ta biết cái danh của Ngài là Giêsu. 서로 우리가 소개할 때 당신 누구십니까? 그러면 이름을 말하잖아요. Khi mà chúng ta giới thiệu mình với một ai đó thì mình sẽ thường nói tên, tôi tên gì. 예수님은 자기 이름을 통해서 자기를 표현하셨어요. Vậy thì Chúa Giêsu cũng vậy, thông qua cái danh xưng của Ngài thì Ngài muốn cho chúng ta thấy được là Ngài là ai. 예수의 이름은 우리를 죄에서 구원할 자라는 뜻입니다. Vậy thì danh xưng Giêsu có ý nghĩa là đấng cứu con người ra khỏi tội. 예수님의 이름이 우리를 죄에서 구원하신다는 이름이 우리를 모든 죄로부터 비참함에서 건져주시고 회복시킨다는 뜻이에요. Và bởi chính cái danh đó mà Ngài lôi chúng ta, Ngài kéo chúng ta ra khỏi vòng xoáy của tội lỗi, ra khỏi hình phạt và cho chúng ta được phục hồi. 예수님을 알게 되려면 예수님의 호칭을 아셔야 돼요. Và khi chúng ta biết về Chúa thì chúng ta phải biết về danh xưng của Ngài. 예수님의 이름은 예수입니다. Và danh xưng của Ngài gọi là Giêsu. 근데 예수님 그분의 신분은 어떤 분이시냐 하면 Nhưng mà xét về thân phận của Ngài là 예수님은 하나님 아들이십니다. gọi là con của Đức Chúa Trời. 예수님은 그리고 그리스도이십니다. Ngài là đấng Christ. 이 두 단어를 여러분 기억하셔야 합니다. Chúng ta phải nhớ rõ hai điều này. 예수는 하나님의 아들이시요. Thứ nhất, Chúa Giêsu là con của Đức Chúa Trời. 예수님은 그리스도이십니다. Và thứ hai, Ngài là đấng Christ. 하나님의 아들이라는 뜻은 어떤 뜻일까요? Vậy thì con của Đức Chúa Trời điều này có ý nghĩa gì ạ? 또 그리스도라는 것은 어떤 뜻입니까? Vậy đấng Christ cũng có ý nghĩa gì đây ạ? 우리가 그냥 습관처럼 예수님 하나님 아들 그리스도라고 이렇게 많이 이야기합니다. Bình thường chúng ta hay nói Chúa Giêsu là con của Đức Chúa Trời là đấng Christ nhưng mà chỉ nói qua 근데 loa 그게 vậy thôi. 정확하게 어떤 의미를 갖는지를 우리가 알아야 합니다. Nhưng mà chúng ta phải biết cái ý nghĩa chôn sâu bên trong đó là gì. 예수님이 하신 말씀을 한번 우리가 나눠 Chúng 보겠습니다. ta xem lời Chúa. 요한복음 5장 17절 Giăng 말씀입니다. đoạn 5 câu 17. 예수께서 그들에게 이르시되
Nhưng Ngài lại phán cùng họ rằng: 내 아버지께서 이제까지 일하시니 나도 일하나 하시매. Cha ta làm việc cho đến bây giờ, ta đây cũng làm việc như vậy. 유대인들이 이로 말미암아 더욱 예수를 죽이고자 하니 Bởi cớ đó dân Juda càng kiếm cách nữa để giết Ngài. 이는 안식일을 범할 뿐 아니라 하나님을 자기의 친아버지라 하여 Chẳng những vì Ngài phạm ngày sa-bát thôi, mà lại vì Ngài gọi Đức Chúa Trời 자기를 là thân 하나님과 phụ, 동등으로 삼으심이라. làm ra mình bằng Đức Chúa Trời. 그러므로 예수께서 그들에게 이르시되 Vì vậy Đức Chúa Giêsu cất tiếng phán cùng họ rằng: 내가 진실로 진실로 너에게 이르노니 quả thật ta nói cùng các ngươi, 아들이 아버지께서 하시는 일을 보지 않고는 아무것도 할 수 없나니 con chẳng tự mình làm việc gì được, 아버지께서 행하시는 그것을 아들도 그와 같이 행하느니라. chỉ làm điều chi mà con thấy cha làm, vì mọi điều cha làm con cũng làm y như vậy. 아버지께서 아들을 사랑하사 Cha yêu con 자기가 행하시는 것을 다 아들에게 보이시고 và tỏ cho mọi điều cha làm. 또 그보다 더 큰 일을 보이사 Ta sẽ tỏ cho con công 너희로 việc lớn lao 놀랍게 여기게 하시리라. hơn những việc này nữa, để 아버지께서 các ngươi 죽은 thấy 자를 làm lạ 일으켜 lùng. 살리심과 같이 Vả cha khiến những kẻ chết sống lại và ban sự sống cho họ thể nào, 아들도 자기가 원하는 자를 살리노니라. thì con cũng ban sự sống cho kẻ con muốn thể ấy. 아버지께서 아무도 심판하지 아니하시고 Cha cũng chẳng xét đoán ai hết, 심판을 다 아들에게 맡기셨으니 nhưng đã giao trọn quyền phán xét cho con. 이는 모든 사람으로 아버지를 공경하는 것 같이 Đặng ai nấy đều tôn kính con, 아들을 공경하게 하려 하심이라. cũng như tôn kính cha vậy. 아들을 공경하지 아니하는 자는 Ai không tôn kính con, 그를 보내신 아버지도 공경하지 아니하느니라. ấy là không tôn kính cha là đấng đã sai con đến. 내가 진실로 진실로 너에게 이르노니 Quả thật ta nói cùng các ngươi, 내 말을 듣고 나 보내신을 믿는 자는 ai nghe lời ta mà tin đấng đã sai ta 영생을 얻었고 thì được sự sống đời đời 심판에 이르지 아니하나니 và không đến sự phán xét, 사망에서 생명으로 옮겼느니라. song vượt khỏi sự chết mà đến sự sống. 진실로 진실로 너에게 이르노니 Quả thật ta nói cùng các ngươi, 죽은 자들이 하나님의 아들의 음성을 들을 때가 오나니 giờ đến và đã đến rồi khi những kẻ chết sẽ nghe tiếng của con Đức 곧 Chúa Trời, 이때라. 듣는 자는 살아나리라. và những kẻ nghe sẽ được sống. 오늘 예수님과 하나님 아버지 관계를 오늘 예수님이 설명하는 구절입니다. Đây là phân đoạn mà giải thích về Chúa Giêsu là con của Đức Chúa Trời là thế nào. 예수님은 자기가 하나님의 아들이라고 이야기했습니다. Ngài giới thiệu với mọi người rằng Ngài là con của Đức Chúa Trời, 하나님의 아들은 어떤 일을 하시는지를 설명하고 và 있습니다. cũng giải thích là với tư cách là con của Đức Chúa Trời thì Ngài sẽ làm những việc gì. 하나님의 아들은 아버지께서 행한 일을 다 하는 자입니다. Vậy thì con của Đức Chúa Trời sẽ làm những việc mà Cha đã làm. 예수님을 하나님 아들로 이 땅에 보내신 것은 Vậy thì cái việc mà Đức Chúa Trời sai Chúa Giêsu đến trên đất này, 하나님이 하는 것을 예수를 통해서 다 하게 하시려고 có 하신 nghĩa là Đức 거예요. Chúa Trời Ngài muốn thực hiện điều gì sẽ thực hiện thông qua Chúa Giêsu là con Ngài. 우리가 예수님을 하나님 아들이라고 한다 할 때는 Vậy thì khi chúng ta xưng nhận Chúa Giêsu là con của Đức Chúa Trời, 예수님은 하나님 하는 모든 일을 하는 아들로서 보냄을 받았다는 뜻입니다. vậy thì mình phải hiểu rằng là Chúa Giêsu đến để thi hành mọi điều mà Cha ưa muốn. 오늘 예수님은 이렇게 말씀하십니다. Và Chúa Giêsu cũng đã nói như vậy. 아버지께서 사람을 살린과 같이 Giống như mà Cha đã khiến kẻ chết sống lại, 나도 죽은 자를 살린다 그랬어요. thì con cũng ban sự sống cho kẻ con muốn thể ấy. 사람을 죽은 자를 살릴 수 있는 분은 하나님밖에 없습니다. Vậy thì cái quyền mà cứu được kẻ chết sống lại chỉ có thể là 근데 thuộc về Đức Chúa Trời mà thôi. 예수님이 죽은 자를 살리는 것은 그가 하나님의 아들이기 때문에 살리는 겁니다. Cái lý do mà Chúa Giêsu khiến kẻ chết sống lại được là bởi vì Ngài là con của Đức Chúa Trời. 우리가 예수님을 하는 일을 보고 아 예수님이 하나님이 보내신 하나님의 아들이구나를 믿게 하려고 예수님이 그 일을 하셨어요. Vậy thì Chúa Giêsu làm tất cả những việc này để cho chúng ta thấy được và tin rằng Ngài được sai đến bởi Cha. 그 마지막 결론 이렇게 말씀하잖아요. Vậy thì kết luận là 예수님을 하나님 아들로 믿으면은 nếu như tin con 영생을 얻었고 thì sẽ nhận được sự sống đời đời, 심판에 이르지 sẽ 아니하고 không đến sự phán xét, 사망에서 생명으로 옮긴다고 그랬어요. sống vượt khỏi sự chết mà đến sự sống. 그 예수님이 하나님 아들심을 믿을 때 우리가 영생을 얻습니다. Vậy đó là lý do mà chúng ta tin vào Chúa Giêsu là con Ngài thì chúng ta nhận được sự sống đời đời. 우리가 예수를 믿는다 그럴 때는 예수님을 신앙을 가지고 고백한다는 뜻이에요. Và khi chúng ta tin nhận Chúa rồi, chúng ta phải xưng nhận ở trong đời sống đức tin của mình. 예수님께서 어느 날 제자들을 이렇게 불러놓고 질문을 던집니다. Khi mà Đức Chúa Trời Ngài tập trung các môn đồ lại và Ngài bắt đầu hỏi.
내가 한 3년 동안 너희들과 같이 지내면서 내가 같이 먹고 마시고 또 내가 말하고 수많은 표적을 내가 행하지 않느냐. Ta đã ở cùng các con hơn 3 năm mà cùng ăn, cùng ngủ, cùng thấy những phép lạ mà ta đã làm. 너희는 내가 하는 말을 들었을 거고 내가 행한 일을 보았을 텐데 Các ngươi thấy những điều ta nói, cũng thấy những điều mà ta đã làm. 나의 모든 말을 듣고 내가 행한 일을 보고 너희들은 나를 누구라고 생각하느냐고 Vậy thì khi 물었어요. các ngươi đã thấy tất cả những điều này, đã nghe những điều mà ta đã nói, thì các con xem ta là ai? 사람의 됨됨이는 그의 말과 그의 행함이 있는 거예요. Có người cần phải có lời nói và cũng cần có hành động. 그 사람의 말을 들어보면 그 사람의 수준을 알 수가 있어요. Khi mà mình nghe lời nói của một người nào đó thì mình biết là cái tiêu chuẩn của họ ở đâu. 그 사람의 행동을 보면 그 사람을 우리가 알 수가 있습니다. Và có thể nhìn vào hành động của người đó 그 để nhận 예수님이 xét nữa. 모든 말씀하는 것과 행하시면 예수님이 누군지를 보여주신 거거든요. Vậy thì có nghĩa là thông qua những điều mà Chúa Giêsu đã nói và những điều mà Ngài đã làm, 그때 chứng minh rằng 베드로가 được Ngài là ai. 그때 베드로가 이렇게 대답했어요. Và chúng ta thấy là Phi-rơ đã trả lời như thế nào? 주는 그리스도시요 Thầy là Đấng Christ, 하나님의 아들이십니다. con của Đức Chúa Trời hằng sống. 주는 그리스도시요 Ngài là Đấng Christ, 하나님의 아들이십니다. con của Đức Chúa Trời hằng sống. 여러분 예수님을 이렇게 믿으셔야 돼요. Nếu tin thì chúng ta phải xưng nhận giống như vậy. 예수님은 하나님의 아들이시요 Chúa Giêsu chính là con của Đức Chúa Trời, 그리스도이십니다. là Đấng Christ. 그리스도라는 말의 뜻은 기름을 붓는다는 뜻입니다. Chữ Đấng Christ có nghĩa là đấng được sức dầu. 기름을 붓는다라는 말은 구별한다는 뜻이에요. 구별한다, 구별. Có nghĩa là được biệt riêng ra. 이 기름을 붓는다 또는 그리스도라는 말이 이 히브리어는 메시아예요. Gọi là đấng Messiah. 메시아 우리 구원자라는 뜻입니다. Và Messiah có nghĩa là đấng cứu thế, đấng cứu rỗi. 예수님은 기름 부음 받은 우리의 구원자로 이 땅에 오신 거예요. Vậy Chúa Giêsu chính là đấng được sức dầu đến đây làm Chúa cứu thế của nhân loại. 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다고 고백하는 그 말씀을 듣고 Và sau khi mà Chúa Giêsu nghe được cái lời xưng nhận của Phi-rơ, Thầy 예수- là đấng Christ, là con trai của Chúa 예수는 Trời hằng sống, 놀라운 말씀을 하기 시작합니다. thì Chúa Giêsu cũng bắt đầu phán với ông: 내가 이 반석 위에 내 교회를 세운대요. này ngươi là Phi-rơ, ta sẽ lập hội thánh ta trên đá này. 반석이라는 그 원어는 페트로스입니다. Cái nguyên ngữ của chữ đá có nghĩa là 네, 베드로. Petro. 예, 반석이란 큰 바위라는 이름은 바로 베드로의 이름의 뜻입니다. Và cái ý nghĩa của chữ Phi-rơ cũng có nghĩa là hòn đá. 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이라고 믿음을 고백하는 그 믿음의 고백 위에 주님은 교회를 세운다는 거예요. Và bây giờ Chúa bảo là ngài ta sẽ lập hội thánh ta trên đá này. 교회는 많은 사람이 모여서 교회가 되는 게 아니에요. Hội thánh đâu phải là tập hợp của nhiều người thì được gọi là hội thánh đâu. 교회는 예수님을 하나님 아들 그리스도로 믿는 사람의 고백이 있는 곳에 교회가 세워집니다. Nơi nào có sự hiện diện của Đức Chúa Giêsu Christ, nơi nào có những con người tin nhận Ngài thì nơi đó mới được gọi là hội thánh. 여기에 모인 곳이 교회가 될 수 있는 이유는 Cái lý do mà chúng ta tập trung lại đây và được gọi đây là hội thánh 여러분이 예수님을 하나님 아들 그리스도로 믿기 là 때문입니다. bởi vì trong lòng chúng ta tin rằng Chúa Giêsu là Đấng Christ, là con của Đức Chúa Trời. 그래서 우리는 교회가 됐습니다. Và như thế chúng ta đã trở nên một hội thánh. 믿으십니까? Chúng ta có tin điều này không ạ? 교회는 어떤 것일까요? Vậy hội thánh là một nơi như thế nào? 예수님이 또 이렇게 말씀합니다. Chúa Giêsu lại tiếp tục. 이 교회는 음부의 권세를 이길 수 있다고요. Hội thánh chính là nơi mà các cửa âm phủ chẳng thể nào thắng được hội đó. 이 교회는 음부의 권세, 사단의 권세를 이길 수 있습니다. Có nghĩa là hội thánh có thể thắng được các quyền lực của âm phủ. 그리고 이 교회는 주님께서 천국의 열쇠를 주신 곳입니다. Và Ngài cũng hứa rằng là Ngài ban cho chìa khóa của thiên đàng. 천국의 열쇠를 갖고 있는 곳이 교회입니다. Nơi nào nắm giữ chìa khóa của thiên đàng thì nơi đó chính là hội thánh. 천국의 열쇠가 무엇입니까? Vậy chìa khóa của thiên đàng có nghĩa là gì ạ? 천국의 문을 여는 열쇠입니다. 천국의 Nó 문을 tượng 여는 trưng cho 열쇠입니다. một cái cánh cửa của thiên đàng đi. 창고의 문을 여는 열쇠를 창고 문 열쇠라 그러지 않겠습니까? Có thể gọi là một cái chìa khóa của một cái cửa. 그 방문을 여는 열쇠를 방 열쇠라고 그러지 않습니까? Ví dụ như là cái chìa khóa của một cái cửa sổ thì gọi là chìa khóa cửa sổ, chìa khóa phòng thì gọi là chìa khóa phòng. 마트 문을 여는 열쇠는 마트 열쇠라 그러겠죠. Rồi cái chìa khóa của một cái cửa hàng thì gọi là chìa khóa của cửa hàng. 천국 열쇠는 천국을 여는 Vậy 열쇠. thì chìa khóa của nước thiên đàng thì là chìa khóa để mở cánh cổng của nước thiên đàng. 여러분이 예수님을 하나님 아들 그리스도로 믿을 때 여러분은 천국을 여는 열쇠를 가지는 사람들입니다. Vậy thì chúng ta cũng giống như Phi-rơ thôi, khi chúng ta tin Ngài
và xưng nhận Ngài là Đấng Christ là con của Đức Chúa Trời, thì chúng ta cũng sẽ nắm giữ chìa khóa của thiên đàng. 천국은 하나님의 모든 보화가 가득한 곳입니다. Chúng ta biết thiên đàng là một nơi có rất nhiều của báu ở trên đó. 여러분이 예수님을 하나님의 그리스도로 믿고 기도할 때 Và khi mà chúng ta cầu nguyện, chúng ta xưng nhận với Chúa, 하나님의 모든 좋은 것을 여러분에게 하나님 주십니다. Ngài hứa là Ngài sẽ ban mọi thứ tốt nhất ở trên trời cho chúng ta. 예수님이 천국 열쇠를 설명하셨어요. Và Chúa Giêsu cũng đã giải thích về cái chìa khóa của nước thiên đàng là như thế nào. 네가 땅에서 매면 하늘에서 매이고 Hễ điều gì các ngươi buộc ở dưới đất thì cũng sẽ buộc ở trên trời. 땅에서 풀면 하늘에서 풀리리라. Điều gì ngươi mở ở dưới đất cũng sẽ mở ở trên trời. 여러분이 땅에서 예수님을 믿음을 가지고 기도할 때 하늘이 열리는 거예요. Có nghĩa là khi mà chúng ta tin nhận Chúa, chúng ta cầu nguyện với đức tin, thì cánh cửa của thiên đàng cũng sẽ được mở ra cho chúng ta. 제가 소개한 이 베드로의 고백이 있는 게 마태복음 16장에 있습니다. Và cái phân đoạn này cũng có ở trong Matthew đoạn 16. 근데 마태복음 18장에 요 똑같은 말씀이 기록돼 있어요. Và ở trong đoạn 18 thì cũng có những cái nội dung tương tự như vậy. 거기는 이렇게 설명합니다. Và đã giải thích như vậy. 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳은 Nếu nơi nào có 2-3 người nhân danh ta nhóm nhau lại, 내가 그들 중에 함께 thì 있으리라. ta ở giữa họ. 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳에 Nơi nào có 2-3 người nhân danh ta nhóm nhau lại, 내가 그들과 함께 있으리라. thì ta ở giữa họ. 그곳이 교회입니다. Và nơi đó được gọi là 예수 hội thánh. 이름을 믿고 예수 이름으로 모인 곳 그것이 교회예요. Vậy thì cái nơi nào mà có những con người tin kính Chúa tập trung lại cầu nguyện với Ngài thì nơi đó được gọi là hội thánh. 여러분이 교회이기 때문에 천국 열쇠를 가지고 있습니다. Và bởi vì đây là hội thánh nên chúng ta mới cầm được cái chìa khóa của thiên đàng. 근데 천국 열쇠를 어떻게 사용하는 법에 대해서 설명을 이렇게 하고 있습니다. Và tôi cũng sẽ giải thích cái cách để chúng ta sử dụng cái chìa khóa này. 두 사람이 합심하여 무엇이든지 구하면 Nếu như 2-3 người chúng ta tập trung nhau lại để cùng nhau đồng lòng cầu nguyện, 그리하면 원하는 대로 구하리 얻으리라. thì cứ hãy cầu xin điều mình muốn thì sẽ được ban cho. 두세 사람이 예수 이름으로 모여서 예수 이름으로 기도할 때 천국 열쇠가 작동된다는 거예요. Vậy thì khi 2-3 người nhân danh Chúa tập trung lại và cũng nhân danh Chúa mà cầu nguyện thì lúc đó tác dụng của cái chìa khóa này sẽ được mở ra. 이 자리가 천국 열쇠가 작동되는 자리예요. Và vị trí này chính là nơi mà chúng ta đang nắm giữ cái chìa khóa của thiên đàng. 예수님이 이 땅에 오셔서 많은 일과 많은 말씀을 하셨지 않습니까? Chúa Giêsu Ngài đến, Ngài làm, Ngài thi hành rất nhiều phép lạ và Ngài cũng 그 dạy dỗ rất nhiều điều. 행하신 모든 말씀과 모든 것의 목표는 딱 한 가지예요. Vậy mục đích duy nhất mà Ngài nói, Ngài chia sẻ, Ngài dạy dỗ và Ngài làm nhiều phép lạ đó là 예수님을 하나님 아들 그리스도로 믿게 하려 하는 거예요. là để Ngài chứng minh và cho mọi người thấy được rằng Ngài đúng là Đấng Christ và cũng đúng là con của Đức Chúa Trời. 어느 날 예수님이 또 제자들에게 또 이야기를 합니다. Chúa Giêsu lại tiếp tục nói chuyện với các môn đồ của Ngài. 내가 길이요 진리요 생명이다. Ta là đường đi, chân lý và sự sống. 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없다. Chẳng bởi ta thì không ai đến được cùng cha. 내가 가는 길을 너희가 알지니라 그랬어요. 내가 vậy thì hãy 가는 đi 길을 con đường 너희가 mà ta đã đi. 알지니라. 그러니까 제자들 베드로 빌립이 그래요. 주님 우리가 어디 간지 모르겠습니다. Bắt đầu Philip mới bảo là Chúa ơi, con xin hãy chỉ cha cho chúng con. 우리에게 아버지를 좀 알게 해주세요. Xin 그랬어요. chỉ cha chúng con với. 그때 예수님이 제자 빌립에게 이렇게 이야기합니다. Và Chúa Giêsu đã trả lời rằng 요한복음 14장 8절부터 제가 말씀을 Giăng đoạn 14 드리겠습니다. câu 8 đến 11. 빌립이 이르되 주여 아버지를 우리에게 보여 주옵소서. 그리하면 족하겠나이다. Philip thưa rằng lạy Chúa xin chỉ cha cho chúng tôi thì đủ rồi. 예수께서 이르시되 빌립아 내가 이렇게 오래 너희와 함께 있으되 네가 나를 알지 못하느냐. Đức Chúa Giêsu đáp rằng hỡi Philip, ta ở cùng các ngươi đã lâu thay mà ngươi chưa biết ta. 나를 본 자는 아버지를 보았거늘 어찌하여 아버지를 보이라 하느냐. Ai đã thấy ta tức là đã thấy cha, sao ngươi lại nói rằng xin chỉ cha cho chúng tôi? 내가 아버지 안에 거하고 아버지는 내 안에 계신 것을 내가 믿지 아니하느냐. Ngươi há không tin rằng ta ở trong cha và cha ở trong ta hay sao? 내가 너에게 이르는 말은 스스로 하는 것이 아니라 Những lời ta nói với các ngươi chẳng phải từ ta, 아버지께서 내 안에 chẳng phải ta 계셔서 tự nói, 그의 ấy là 일을 cha ở 하는 trong ta. 것이니라. Chính Ngài làm trọn việc riêng của Ngài. 내가 아버지 안에 거하고 아버지께서 내 안에 계심을 믿으라. Khi ta nói rằng ta ở trong cha và cha ở trong ta thì hãy tin ta. 그렇지 못하겠거든 행하는 그 일로 말미암아 나를 믿으라. Bằng chẳng hãy tin bởi công việc ta. 예수님의 말을 못 믿으려면 예수님 하는 행함을 보고라도 예수님을 하나님 아들로 믿어야 된다는 이야기를 하고 Ở 있습니다. câu 12 thì ở câu 11 của Chúa bảo là hãy tin ta. Nhưng mà Yes. nếu không thì hãy nhìn vào những điều mà ta đã làm và hãy tin.
예수님은 하나님 아버지와 서로 상호 과함으로 있습니다. Nói về mối liên hệ giữa Chúa Giêsu với Đức Chúa Trời. 예수님 안에 하나님 아버지 계시고 Ở trong Chúa Giêsu có Cha, 예수님이 하나님 아버지 안에 và ở trong 계십니다. Cha cũng có Chúa Giêsu. 서로 상호 과함입니다. Là mối liên hệ không tách rời. 온전히 하나다는 뜻입니다. Đôi lúc thì mối liên hệ này trở nên một. 예수님은 하나님 아버지시고 Chúa Giêsu cũng là Cha. 하나님 아버지는 예수를 통해서 자신을 나타내시는 두 분은 한 분과 같은 분이라는 뜻이에요. Và Cha cũng là Chúa Giêsu. Chỉ Chúa Giêsu chính là hiện thân của Ngài ở trên đất này thôi, và cả hai 예수님의 đều là một. 모든 말씀과 예수 모든 행하심은 바로 예수님과 하나님이 이렇게 하나가 됐다는 것을 나타낸 뜻 증거입니다. Và tất cả những điều mà Chúa Giêsu dạy dỗ và những điều mà Ngài đã làm chứng minh được rằng Ngài với Cha là một. 예수님이 행하신 표적은 글로 적을 수가 없이 많습니다. Tất cả những phép lạ mà Chúa Giêsu đã từng làm rất nhiều, cũng không thể nào mà ghi chép lại đầy đủ được. 그 성경에 기록된 것은 일부분만 기록이 된 겁니다. Có thể nói là những phép lạ ghi trong Kinh Thánh chỉ là một của phần nhiều thôi. 근데 성경의 일부분에 예수님 행하신 일을 기록한 목적은 바로 예수님의 특별한 목적이 있기 때문에 그렇게 기록했습니다. Nhưng mà lý do cái phép lạ được ghi lại là có mục đích riêng của nó. 요한복음 20장 30절 31절을 이제 한번 보겠습니다. 요한복음 20장 30절 Giăng 31절. đoạn 20 câu 30 31. 예수께서 제자들 앞에서 이 책에 기록되지 아니한 다른 표적도 많이 행하셨으나 Đức Chúa Giêsu đã làm trước mặt các môn đồ Ngài nhiều phép lạ khác nữa mà không chép trong sách này. 오직 이것을 기록함은 Nhưng những việc này đã chép 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 함이요 để cho các ngươi tin rằng Đức Chúa Giêsu là Đấng Christ, tức con của Đức Chúa Trời. 또 너희로 믿고 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려 함이니라. Và để khi các ngươi tin thì nhờ danh Ngài mà được sự sống. 오늘 말씀 보니까 예수님이 많은 표적 행했지만은 이 요한복음에 특별히 기록된 표적들의 주님 기록한 목적은 예수님이 하나님의 아들이시고 그리스도이심을 믿게 하려고 선택적으로 그렇게 기록했다는 거예요. Vậy thì thông qua hai câu này, Hà Giăng ghi lại là Ngài đã làm nhiều phép lạ khác nữa nhưng mà không ghi, nhưng mà mục đích để ghi chép lại để cho chúng ta thấy được rằng Ngài chính là Đấng Christ, là con của Đức Chúa Trời. 누구든지 예수님을 하나님의 아들 그리스도로 믿으면 오늘 Nhưng mà nếu tin 말씀처럼 rằng Ngài là Đấng Christ, là con của Đức Chúa Trời, 예수님을 통해서 생명을 얻습니다. thì thông qua Chúa Giêsu chúng ta nhận lấy được sự sống. 하나님과 관계 단절돼서 오는 모든 죄로 말미암은 비참함이 끝나고 Nếu chúng ta cắt đứt đi mối liên hệ giữa chúng ta với Chúa, chúng ta sống trong một cái đời sống thảm hại, 다시 tội lỗi. 하나님과 관계가 회복이 되어서 Nhưng mà khi chúng ta tiếp nhận Chúa rồi, chúng ta được phục hồi rồi, 에덴 동산의 모든 축복을 누리게 되는 thì chúng 것입니다. ta được tận hưởng bởi ơn phước của vườn Eden. 에덴 동산에 4개 강이 흐르잖아요. Chúng ta biết là có 4 dòng sông chảy trong vườn Eden. 그 강들은 모든 부요함과 풍성함을 상징하는 강이에요. Những dòng sông này tượng trưng cái sự trù phú của vườn. 그 강들이 다시 여러분의 삶에 흐른다는 거예요. Vậy có nghĩa là những dòng sông đó cũng sẽ chảy lại trong lòng của chúng ta. 이걸 출애굽기에서는 가나안 땅에 들어가는 삶이라고 표현한 거예요. Và chúng ta sống một đời sống giống như là sống ở trong Canaan vậy. 젖과 꿀이 흐르는 삶을 사는 거예요. Trong một vùng đất đượm sữa và mật. 여러분 젖과 꿀이 흐른다는 것은 이런 뜻입니다. Đây chính là ý nghĩa của vùng đất đượm sữa và mật. 젖은 어디서 나옵니까? 젖이 어디서 나옵니까? Cái dòng sữa nó xuất phát từ đâu ạ? 소와 양들에게서 젖이 나옵니다. Xuất phát từ dê và bò. 젖이 나온다는 것은 그 땅에 가축이 너무너무 살기가 좋아가지고 수많은 가축들이 많아진 가운데 너희가 살게 될 거란 뜻이에요. Cái chữ đượm sữa và mật ở đây có nghĩa là đượm sữa, có nghĩa là một vùng đất có thể nuôi được nhiều con gia súc. 꿀은 어디서 나옵니까? Rồi mật thì tượng trưng cái điều gì ạ? 꽃에서 나옵니다. Mật thì nó phát từ hoa, từ những cái nhụy hoa. 그러면 젖과 꿀이 흐른다는 말은 꿀이 흐르는 그 많이 흐를 만큼 꽃이 많다는 뜻이잖아요. Thì khi mà có nhiều mật thì đồng nghĩa với việc có nhiều hoa, có nhiều cây cỏ. 과일 나무 Có nghĩa là những cái cây, 모든 các 곡식들 trái 다 cây, các loại ngũ cốc. 그 꽃들에게서 결실이 되어서 나오는 Vậy thì 거예요. đó là một cái vùng đất gọi là rất là trù phú, có rất nhiều cây cỏ, nhiều trái cây. 젖과 꿀이라면 바로 모든 풍요로움과 풍성함으로 우리가 복된 삶을 누리게 된다는 뜻이에요. Vậy thì vùng đất đượm sữa và mật nó tượng trưng cho một đời sống rất phong phú và dư dật. 그게 에덴 동산의 삶입니다. Và đó cũng chính là đời sống khi con người sống ở trong vườn Eden. 예수님을 하나님 아들 그리스도로 믿을 때 Và khi chúng ta tin rằng Chúa Giêsu chính là Đấng Christ,
바로 그 삶이 회복된다는 thì cái 뜻을 đời sống phong phú đó sẽ được phục hồi. 생명을 얻으리라 Và 이렇게 đồng thời 표현한 chúng 거예요. ta nhận lãnh được sự sống đời đời. 요한일서 4장 15절 말씀 우리 같이 한번 읽어봅시다. Giô-hanh-i-sơ 4장 15절. Văn nhất ạ. 우리 같이 한번 Đoạn 읽겠습니다. 4. 시작. 15 đi ạ. 15절. Câu 15. Văn nhất đoạn 4 câu 15 chúng ta sẽ cùng đọc chung với nhau. Ví Ví bằng có ai ví xưng bằng Đức có Chúa ai Giêsu xưng Đức Chúa Giêsu là con Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời ở trong người và người ở trong Đức Chúa Trời. 여기 보니까 예수님을 하나님 아들로 믿으면은 Vì nếu 여기 chúng ta tin Chúa Giêsu là con của Đức Chúa Trời, 하나님이 그의 안에 거하고 Ngài chính là con của Đức Chúa Trời. 그도 하나님 안에 거한다고 그러잖아요. Ngài bảo là hãy ở trong ta. 아까 이게 예수님의 표현이잖아요. Đây là cái điều mà Chúa Giêsu nói. Cha 예수님이 ở trong ta và 하나님의 ta ở trong cha. 아들로서 내가 아버지 안에 거하고 Ta ở trong cha. 아버지 하나님은 내 안에 거한다고 Và 표현했지 cha cũng ở 않습니까? trong ta. 근데 여기 요한일서 4장 15절에 예수를 하나님 아들로 믿으면요. Và trong câu 15 ví bằng có ai xưng Đức Chúa Giêsu là con Đức Chúa Trời 우리가 예수님처럼 하나님 안에 거하고 thì Đức Chúa Trời ở trong người 하나님 우리 안에 거하는 거예요. và người ở trong Đức Chúa Trời cũng tương tự như vậy. 여러분이 가는 곳에 하나님 항상 같이 가십니다. Đức Chúa Trời ở trong chúng ta nên chúng ta đi đâu cũng có sự hiện diện của Ngài. 왜냐면 하나님이 여러분 안에 Bởi 거하시잖아요. vì Ngài đang ở trong chúng ta mà. 그분은 여러분이 가는 곳에 떠난 적이 없어요. Cái điều này không có gì thay đổi cả. 떠날 수가 없습니다. Không thể rời đi được. 제가 군에서 있었던 에피소드를 잠깐 전하려고 합니다. 군대에서 제가 경험한 잠깐 에피소드. Một trong những cái kinh nghiệm của tôi khi mà tôi còn ở trong quân ngũ. 저는 목사들로 태어나서 자랐습니다. Dĩ nhiên là tôi cũng sinh ra và lớn lên trong một gia đình thì bố tôi cũng là mục sư. 근데 예수님을 만나지는 못했어요. Nhưng mà tôi thực sự chưa gặp gỡ Chúa lúc nhỏ. 매주마다 교회 가서 예배는 드렸지만은 Mặc dù mỗi tuần tôi đều đến hội thánh đều thờ phượng, 예수님을 하나님 아들 그리스도로 온전히 믿지를 못했어요. nhưng mà tôi không thể nào tin được Chúa Giêsu là con của Đức Chúa Trời. 그 예수님하고 나온 상관없는 것이에요. Tôi sống một đời sống giống như là tôi với Chúa Giêsu không có 뭐 mối 교회 liên hệ gì 가서 với nhau 이렇게 cả. 찬양도 하고 기도는 하지만 Mặc dù thì cũng hát thờ phượng đó, cũng đọc kinh thánh, cũng cầu nguyện đó. 예수님이 내 안에 있는지 내가 예수 안에 있는지 그게 실감이 안 나더라고요. Nhưng mà tôi không biết được là tôi có đang ở trong Chúa hay không và Chúa có ở trong tôi hay không. 근데 제가 군대 가기 직전에 기도하면서 말씀 읽다가 예수님을 만나는 은혜를 입었어요. Nhưng mà trước khi vào sát cái ngày mà tôi chuẩn bị nhập ngũ á, thì tôi đọc kinh thánh, tôi cầu nguyện với Chúa thì Chúa đã thăm viếng tôi. 예수님이 저 안에 거하신다는 게 믿어지더라고요. Tôi bắt đầu tin là Chúa Giêsu Ngài thật sự ở trong lòng tôi. 제가 군에 가서 이제 군 생활을 하면서 Sau đó thì tôi nhập ngũ và tôi sinh hoạt ở trong quân ngũ. 좀 힘들고 어려울 때 Cảm thấy rất là khó khăn và hơi mệt nhọc. 성경을 좀 이렇게 읽고 그랬어요. Và những lúc mà tôi mệt mỏi đó tôi bắt đầu đọc kinh thánh. 그 이제 훈련소에 있었을 때입니다. 군의 훈련소에서 Ở trong một cái nơi mà tôi phải luyện tập rất là khắc nghiệt. 조용히 화장실에 들어가서 성경책을 읽는데 Tôi thậm chí tôi phải đem cái quyển kinh thánh vào trong tận nhà vệ sinh để tôi có thể đọc. 말씀을 통해서 하나님이 은혜를 주시더라고요. Và thông qua lời của Chúa thôi nhưng mà tôi cảm thấy rất là được ơn, rất là được khích lệ. 제가 그 화장실 안에서 은혜를 받고 Tôi nhận được nhiều ân điển của Chúa ở trong phòng vệ sinh của quân ngũ. 구멍마다 물이 흘러나오더라고요. 구멍마다 물이 흘러나왔어요. 모든 구멍에서 우리 입에 구멍에서 물이 흘러나온다고. 물. 예. 눈물도 나오고 콧물도 나오고. 네. Ông nói hơi văn chương một xíu, ông kêu là các lỗ ở trên mặt của ông mà đều có nước. Hỏi nước gì thì là ông kêu nước mắt. Khóc tới mức độ như vậy á, mắt mũi đều có chảy nước hết. 여러분 은혜를 받으면 구멍에서 다 물 나오잖아요. Mỗi lần mà chúng ta gọi là cảm thấy rất là được ơn, được Chúa thăm viếng thì chúng ta sẽ thường khóc. 눈물도 나오고 Nước mắt cũng chảy, 콧물도 나오고. nước mũi cũng chảy. 그때 제가 깨달은 게 그거였습니다. Và tôi nhận biết được nhiều điều. 화장실도 예수 Ở trong nhà vệ sinh cũng có Chúa hiện diện ở đó. 믿으시면 아멘. Nếu quý vị tin, quý vị amen ạ. 예수님이 내 안에 계시니까요. Bởi vì sao? Bởi vì Chúa ở trong tôi. 내가 어디 가든 주님이 계신 Cho 거예요. dù tôi đi đâu tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của Chúa.
직장에 가도 계시고 Cho dù tôi đi làm cũng vậy, 학교가 가도 đi 계십니다. học cũng vậy, 집에 계실 때도 주님은 hay là 여러분 ở 안에 nhà cũng vậy, tôi 계십니다. vẫn cảm nhận được Chúa hiện diện cùng với tôi. 주님이 있는 곳이 천국이에요. Và nơi nào có Chúa thì nơi đó là thiên đàng. 우리 한국 사람들이 부르는 찬송가에 Ở trong một cái lời bài hát thánh ca của Hàn Quốc, 초막이나 궁궐이나 cho dù là ở đâu, dù trong ngõ hẻm hay là ở ngoài đường, 내 주 예수 모신 곳이 그 어디나 천국이네. nơi nào có sự hiện diện của Chúa Giêsu thì nơi đó là thiên đàng. Lời bài hát là như vậy. 여러분이 집이 초라든지 화려하든지 상관없고 Cái nhà của quý vị nó đẹp hay là nó không đẹp, nó không quan trọng. 여러분이 예수님을 하나님의 그리스도로 믿고 Nhưng mà nếu chúng ta xác quyết đức tin của mình tin nhận Ngài, 여러분의 예수님이 거하시면 여러분은 천국에 성옥소에 사는 것입니다. và nếu như Ngài thật sự hiện diện ở chúng ta thì nơi chúng ta đang ở đó là thiên đàng. 예수님이 이렇게 제자들에게 예수님이 하나님의 그리스도로 믿고 그렇게 영생을 얻게 하신 이유 중에 또 하나는 예수님의 이름을 증거하게 하기 위한 거예요. Và Ngài đến và Ngài làm nhiều điều như vậy thì mục đích là để chứng minh về cái danh xưng của Ngài. 로마서 10장 9절에서 우리 13절 말씀을 또 한번 읽겠습니다. Roma đoạn 10 từ câu 9 đến câu 13. 내가 만일 내 입으로 예수를 주로 시인하며 Vậy nếu miệng ngươi xưng Đức Chúa Giêsu ra và lòng ngươi tin rằng Đức Chúa Trời đã khiến Ngài từ kẻ chết sống lại, 또 하나님께서 그를 죽은 자 가운데서 살리신 것을 내 마음에 믿으면 thì ngươi sẽ được cứu. 구원을 받으리라. Yeah. 사람이 마음으로 믿어 의에 이르고 Vì bởi tin 입으로 trong 신하여 lòng mà được 구원에 xưng công bình, 이르느니라. còn bởi miệng làm chứng mà được sự cứu rỗi. 성경에 이르되 Và Kinh Thánh nói rằng 누구든지 그를 믿는 자는 부끄러움을 당하지 아니하리라 하니 kẻ nào tin Ngài sẽ chẳng bị hổ thẹn. 유대인이나 헬라이나 차별이 없음이라. Trong người Juda và người Grecc không có sự phân biệt gì hết, 한 분이신 주께서 모든 사람의 주가 되사 vì họ có chung một Chúa, 그를 부르는 모든 사람에게 부요하시도다. giàu ơn đối với mọi kẻ kêu xin Ngài. 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 Vì ai kêu cầu danh Chúa 구원을 받으리라. thì sẽ được cứu. 예수님을 하나마다 그리스도로 주님으로 믿는 데는 차별이 없습니다. Khi tin Chúa rồi thì không có bất kỳ sự hổ thẹn nào. 어느 나라 어느 민족이든지 예수님을 하나마다 그리스도로 믿으면 구원을 받습니다. Cho dù người Juda hay người Grecc không phân biệt chủng tộc, hễ ai tin Chúa thì được cứu, được sự sống đời đời. 주의 이름을 부르면 두 가지 일어납니다. Vậy thì khi mà kêu cầu danh Chúa thì sẽ có hai điều. 첫째는 부끄러움을 당하지 않는 것입니다. Thứ nhất là chúng ta sẽ không bị hổ thẹn. 두 번째는 우리가 주의 이름 부를 때 부요하게 된다고 그랬습니다. 부요하게. Và chúng 부요하게. ta sẽ được sống một đời sống dư dật. 여러분 예수님을 믿는 예수님을 하나마다 그리스도 이름을 믿고 부르는 사람은 주님이 부끄러움을 당하지 않게 하신다고 하셨고 그리고 부요하게 하셨다고 말씀하셨습니다. Và thì Chúa bảo là hỡi ai kêu cầu danh Ngài thì không có sự hổ thẹn và sẽ sống được một đời sống dư đầy. 언제 부끄러움을 우리가 당합니까? Vậy thì khi nào chúng ta sẽ bị hổ thẹn ạ? 공부를 하는 학생이 문제를 못 풀면 부끄러움을 당합니다. Đối với học sinh đi, khi mà có một cái bài toán hay là một cái vấn đề mà mình không giải được á, thì mình sẽ cảm thấy rất là mắc cỡ. 아버지 엄마 노릇을 못하면 자식이 부모를 부끄러워해요. Và nếu bố mẹ không có làm tròn cái vai trò của một người cha người mẹ thì cũng rất là mắc cỡ, rất là xấu hổ với con cái của mình. 자식이 나가서 변변찮게 행동하면 부모가 자식을 부끄러워합니다. Khi mà mình nuôi dạy con cái không đàng hoàng, không tốt và con cái làm nhiều điều sai, điều xấu á, thì bố mẹ cũng rất là mắc cỡ. 그럼 부끄러움을 당하지 않는다는 뜻은 바로 그 반대잖아요. Vậy thì khi không bị hổ thẹn có nghĩa là ngược lại. 자식이 부모에게 떳떳하고 Thì con cái cũng sẽ ngoan ngoãn, sẽ vâng lời bố mẹ. 부모가 자식 앞에 떳떳한 거예요. Cả bố mẹ cũng sẽ đời sống làm gương mẫu cho con cái. 제대로 부모 노릇하는 것이고 Và mình thực hiện đúng cái vai trò của một người cha người mẹ. 제대로 자식 노릇할 때 부끄러움을 당하지 않는 거죠. Rồi nuôi nấng con cái đúng cách và cả hai bên đều không có bất kỳ sự hổ thẹn nào. 예수님을 하나마들로 그리스도로 믿고 여러분 부를 때 여러분 부끄러움을 당하지 않게 됩니다. Vậy thì đầu tiên đây là lời hứa, khi chúng ta kêu cầu danh Chúa thì chúng ta sẽ không có bất kỳ sự hổ thẹn nào. 어디 가든지 자랑스럽고 떳떳하고 담대할 수 있어요. Có nghĩa là cho dù chúng ta đi đến đâu chúng ta cũng dạn dĩ, chúng ta không có sự luồn cúi, chúng ta đầy dẫy sự tự tin. 믿으십니까? Chúng ta có tin vào điều này không ạ?
두 번째는 부요하게 된다 그랬어요. Và tiếp đến là chúng ta sống một đời sống được dư dật. 부요하다는 것은 우리가 말하는 것처럼 풍부하고 조금도 부족함이 없는 상태를 말합니다. Chữ giàu có, chữ dư dật có nghĩa là được ban phát đầy đủ, được cung ứng một cách dư đầy. 예수님을 믿고 부르는 사람은 주님이 모든 풍성함을 부요케 하신다 그랬어요. Vậy thì ai tin nhận Ngài và xưng nhận Ngài thì thứ nhất không bị hổ thẹn và đồng thời được ban cho một đời sống đầy đủ. 여러분이 계속 예수님의 이름을 믿고 계속 부를 때 여러분 그런 삶을 향하여 나아가게 하실 줄 믿습니다. Và tôi tin rằng nếu chúng ta tin nhận Chúa và xưng nhận Ngài thì Ngài sẽ cho chúng ta sống một đời sống bày tỏ nhiều cái phép lạ lớn lao của Ngài nữa. 한국의 1960년대, 70년대에 굉장히 가난했습니다. Nhiều năm trước á, thì Hàn Quốc 50 năm, 60 năm trước Hàn Quốc còn rất nghèo. 제대로 된 신발도 잘 못 신고 우리가 다녔습니다. Thậm chí là chẳng có một cái đôi dép tử tế để mang và đi nữa. 근데 그 60년대, 70년대 한국의 교회 성도들이 Nhưng mà vào 60, 70 năm trước á, tín hữu của các hội thánh 모여서 뜨겁게 기도했어요. họ đã tập trung nhau lại và cầu nguyện rất là nóng cháy. 산에 올라가서 기도하고 Thậm chí họ leo lên núi để cầu nguyện, 교회에서도 기도하고 họ đến hội thánh để cầu nguyện. 모이는 곳마다 기도했습니다. Mỗi lần mà họ tập trung nhau lại thì họ sẽ cầu nguyện. 하나님이 한국 사람을 부욕해 하기 시작하신 거예요. Và Đức Chúa Trời Ngài đã lắng nghe lời cầu nguyện đó và Ngài khiến cho Hàn Quốc sống được một đời sống bắt đầu đầy đủ hơn. 한국이 정치를 잘해서 부욕해 된 게 아니에요. Hàn Quốc trở nên giàu có không phải là bởi vì chính trị đâu. 예수를 믿는 사람 때문에 부욕해 된 거예요. Nhưng mà Hàn Quốc trở nên giàu có là bởi vì những con người tin Chúa đã cầu nguyện với Ngài một cách hết lòng. 저와 여러분이 예수를 믿으면 성경에서 말씀하시기를 Vậy thì giống như Kinh Thánh thôi, nếu tôi và quý vị tin Chúa, 부끄러움 당하지 않고 chúng ta sẽ không bị hổ thẹn 부요하게 된다고 và sống được một đời 말씀하시는 거. sống giàu có dư dật. 이 약속을 믿읍시다. Thế và chúng ta sẽ tin vào lời hứa này của Ngài. 예수님을 믿고 예수 이름을 부를 때 또 어떤 일이 일어난지 성경은 놀랍게 약속하고 있습니다. Và Chúa lại tiếp tục cho chúng ta những cái lời hứa khi mà chúng ta tin nhận Ngài và xưng Ngài. 나를 믿는 자는 나의 하는 일을 저가 할 것이요. Ai tin ta cũng sẽ làm những việc ta làm 그보다 더 큰 일도 và 하리라. còn làm việc lớn hơn nữa. 너희가 내 이름으로 무엇을 구하든지 Nếu các ngươi nhân dân ta mà cầu xin điều chi, 내가 행하리니 ta sẽ làm cho. 이는 아버지께로 하여금 아들로 말미암아 영광을 받으시게 하려 함이라. Để mọi vinh hiển thuộc về Cha là đấng đã sai ta đến. 내 이름으로 무엇이든지 내게 구하면 내가 행하리라. Điều chi các ngươi nhân dân ta mà cầu xin ta sẽ làm cho. 내 이름으로 무엇인지 내게 구하면 내가 행하리라. Ngài hứa chúng ta là nếu chúng ta nhân danh Ngài và cầu xin bất kỳ điều chi, 여러분이 예수 이름으로 기도하면 예수님이 책임지고 이루어 주십니다. nếu chúng ta nhân danh Chúa, chúng ta cầu nguyện thì Chúa Ngài là đấng sẽ chịu trách nhiệm chúng ta và Ngài sẽ cung ứng cho chúng ta. 그 예수 이름으로 기도한다라는 뜻은 예수님이 하나님의 아들 그리스도로 믿고 부른다는 뜻입니다. Vậy thì ở đây ghi là hễ các ngươi nhân danh ta mà cầu xin. Cái chữ nhân danh ta mà cầu xin có ý nghĩa rằng là chúng ta tin Chúa Giêsu chính là đấng Christ, là con của Đức Chúa Trời và chúng ta nhân danh ấy để cầu nguyện. 그러면 예수님이 하신 일이 우리를 통해서 일어나는 거예요. Rõ ràng Ngài bảo là hãy tin ta, Ngài cũng sẽ làm được những việc ta làm. 베드로가 예수님을 세 번이나 부인했잖아요. Chúng ta thấy Phi-e-rơ đã chối Chúa tận 3 lần. 그런데 예수님이 베드로를 용서하시면서 오순절에 성령이 임하기를 기다리라고 했어요. Nhưng mà Chúa vẫn tha thứ và Chúa bảo là các môn đồ hãy chờ đợi để 1장에 그들이 기도하면서 기다리거든요. ở trong công vụ đoạn 1 thì mình thấy là họ đang tập trung nhau lại để cầu nguyện. 사도행전 2장에 성령이 그들에게 임합니다. Rồi bắt đầu đến Đức Thánh Linh đến với họ. 성령이 충만한 가운데 베드로가 어느 날 성전으로 올라가다가 Và khi mà ông được đầy dạy Đức Thánh Linh rồi, Phi-e-rơ bắt đầu đi về phía đền thờ. 성전 미문에 앉아 있는 안전뱅이를 보았어요. Và đã thấy một cái người bại liệt. 아까 우리 김익도 목사님 안전뱅이 고친 이야기 했잖아요. Giống hồi sáng nay thì ông mục sư John cũng đã kể về cái câu chuyện này. 베드로가 바로 그 안전뱅이를 본 거예요. Và Phi-e-rơ đã thấy được cái người bị bại liệt. 그 안전뱅이는 예수님한테 베드로한테 무슨 금과 은을 줄 알고 기다리고 바라봤단 말입니다. Thì cái người bại liệt đó đang chờ đợi Phi-e-rơ cho tiền hay gì đấy. 그때 베드로가 어떻게 했습니까? Nhưng mà Phi-e-rơ đã nói gì? 금과 은은 내게 없거니와 Vàng bạc thì ta không có.
내게 있는 건 내게 주노니 nhưng điều ta có là 곧 나사렛 예수 nhân danh 그리스도 Chúa 이름으로 Christ người 일어나 Nazareth, 걸어라. hãy đứng dậy và bước đi. 나사렛 예수 이름으로 일어나 걸어라. Nhân danh Chúa Jesus Christ người Nazareth, hãy đứng dậy và bước đi. 예수 이름을 부르면서 기도했잖아요. Rõ ràng Phi-rơ cũng đã cầu nguyện nhưng mà nhân danh Chúa Jesus Christ. 그러니까 안진뱅이가 일어난 거예요. Và cứ thế là người bà liệt đã đứng dậy. 예수님이 안진뱅이를 일으키시고 Chính Chúa Giêsu ngài đã thực hiện phép lạ đó. 예수님의 소경의 눈을 뜨게 하셨는데 Rồi Chúa Giêsu cũng làm nhiều phép lạ cho người mù được thấy. 예수님을 하나님 아들 그리스도 믿은 베드로가 예수 이름으로 기도하니까 Chúa Giêsu cũng cầu nguyện chữa lành thì Phi-rơ cũng cầu nguyện để được chữa lành. 예수님처럼 안진뱅이가 일어난 줄 믿습니다. Và phép lạ đã được diễn ra và cái người bà liệt đó đã đứng dậy. 저와 여러분이 그렇게 기도할 때 살아날 줄 믿습니다. Và chúng ta cũng phải tin rằng nếu chúng ta có đức tin nơi Chúa và chúng ta cầu nguyện thì người bà liệt cũng sẽ được chữa lành và đứng dậy. 제가 지금 교회를 부임한 지가 22년이 됐습니다. 지금 교회를 아. 부임한 지가. Tôi thành lập hội thánh đến nay cũng được 22 năm rồi. 근데 어느 날 우리 교회 집사님 한 분이 저한테 연락이 왔어요. Có một ngày thì có một cái chấp sự đó gọi điện cho tôi. 목사님 그 병원에 어떤 환자가 죽어가는데 기도 좀 해주세요. Nói là mục sư ơi, ở bệnh viện thì có một cái người gọi là bệnh sắp chết rồi, mục sư có thể đến để cầu nguyện được không? 췌장암 사기에 걸려가지고 그냥 혼수 상태 빠진 환자였어요. Bị ung thư thời kỳ cuối rồi, bây giờ phải thở bằng máy chứ nếu không có máy thì không tự thở được. 이제 이 사람이 혼수 상태 빠지기 때문에 살아날 가능성이 없으니까 마지막 자기 가족을 다 부르겠습니다. Có nghĩa là bây giờ chuẩn bị phải rút máy thở rồi nên là đã gọi gia đình người nhà vào rồi. 이 사람 의식이 하나도 없어요. Lúc đó thì người này không có còn ý thức nữa. 그냥 가만히 이렇게 누워만 있습니다. 숨만 쉽니다. chỉ có thể nằm và chờ đợi cái máy thở thôi. 그 저보고 기도를 해달라고 그래서 응급실에 제가 들어갔습니다. Thì lúc đó tôi được mời đến mà nên tôi cũng vào và tôi bước vào trong phòng cấp cứu đó. 저는 그 전에 그 사람을 본 적이 없어요. Trước đây thì tôi chưa từng thấy người này, cũng không có 알지도 biết. 알지도 못합니다. Tôi cũng không biết người này là ai. 그 우리 집사님이 기도를 좀 해달라 그랬으니까 간 것뿐이에요. Nhưng mà cái người kia đã gọi điện cho tôi nên là tôi mới đến để cầu nguyện. 그리고 뭐 산소호흡기 막 이렇게 꼽아가지고 이 사람이 혼수 상태 있는 데서 제가 머리 얹고 기도를 했어요. Cầu nguyện ở trong cái trạng thái là bệnh nhân thì đã gắn rất là nhiều máy, nhiều dây rồi. Bây giờ thì tôi chỉ đến. 뭐 살아나라 일어나라 그렇게 기도한 건 아니에요. Tôi cũng không có cầu nguyện, tôi cũng không dám cầu nguyện là Chúa ơi cho người này sống dậy trở lại. 예수 이름을 전하고 이 사람 예수 믿고 천국 가라고 제가 기도했어요. Nên là tôi cầu nguyện Chúa ơi, Chúa cho có cơ hội để người này được tin Chúa, để người này có thể 저는 그 사람 về thiên đàng với 살아나라고 Ngài. 일어나라고 고쳐달라고 기도한 게 아니고 Nên tôi cũng không có dám cầu nguyện là Chúa ơi chữa lành hoàn toàn cho người này. 예수님을 전하고 그냥 기도해 줬어요. 평안히 잘 Tôi đến 가라고. tôi nói về Chúa Giêsu rồi tôi cầu nguyện thôi, là tôi kết thúc thôi. 그냥 천국을 좀 가라고 제가 기도한 거예요. Nên là tôi cầu nguyện để cho người này cũng có thể về được thiên đàng thôi. 그분이 기분 나빴는지 Tôi không biết là bởi vì người đó nghe cái lời tôi nói người đó khó chịu hay sao 살아나 á. 버렸어요. 살아났어요. Nhưng mà người đó sống dậy trở lại rồi. 제가 생각지도 않았는데 Rõ ràng cái điều này tôi không dám nghĩ đến. 예수 이름으로 기도하니까 Thì tôi chỉ nhân danh Chúa Giêsu tôi cầu nguyện thôi. 병원의 의사도 죽는다고 이제 사망 순간 환자가 살아나가지고 Bởi vì bây giờ đang trong cái trạng thái là thở máy, bây giờ rút máy là tắt thở. 교회 나와서 세례 받고 예수 믿었어요. Nhưng mà trong cái trạng thái đó thì người đó đã thực sự tiếp nhận Chúa. 우리가 예수 이름으로 기도하면 Thì điều quan trọng là khi chúng ta cầu nguyện nhưng mà nhân danh Chúa Giêsu 예수님 약속대로 thì theo như lời hứa của Ngài 바로 예수님이 행한 일들이 일어납니다. thì chúng ta cũng sẽ làm được những điều mà Ngài đã làm. 우리가 이 말씀을 믿고 우리 예수 이름으로 그리고 기도합시다. Vậy thì chúng ta hãy tin vào lời hứa của Chúa và hãy bước đi bởi đức tin. 예수님이 떠나기 직전에 제자들에게 하신 말씀 하나를 여러분에게 소개합니다. Và trước khi Ngài thăng thiên thì Ngài cũng có phán dặn với các môn đồ. 마가복음 16장 17절 18절입니다. 마가복음 16장 17절 16. 16장 17절 18절. Câu 16, 17, 18. Câu 17, 18. 믿는 자들에게는 이런 표적이 따르리니 Vậy những kẻ tin sẽ được các dấu lạ này: 그들이 내 이름으로 귀신을 쫓아내며 lấy danh ta mà trừ quỷ, 새 방언을 말하며 dùng tiếng mới mà nói, 뱀을 집어 bắt 올리며 rắn trong tay, 무슨 독을 마실지라도 nếu 해를 uống chống 받지 chi độc 아니하며 cũng chẳng hại gì. 병든 사람에게 손을 얹은 적 나으리라 하시니라. Hễ đặt tay trên kẻ đau thì kẻ đau sẽ lành. 예수님이 제자들한테 하신 말씀은 우리한테 하신 말씀이잖아요. Vậy thì những lời mà Chúa Giêsu nói với các môn đồ cũng là những lời muốn nói với chúng ta. 내 이름으로 너희가 믿고 기도하면은 Nếu các con cầu xin và lấy danh của ta 귀신이 떠나가고 thì quỷ sẽ rời đi.
병든 사람이 낫는다잖아요. thì kẻ đau sẽ được lành. 저와 여러분이 예수 이름을 믿고 Và khi chúng ta đã tin vào danh của Chúa Giêsu rồi, 정확하게 예수님을 하나님 아들 그리스도로 믿고 tin Chúa Giêsu chính là Đấng Christ, là con của Đức Chúa Trời hàng sống. 예수 이름을 부르며 기도하면 Nếu chúng ta tin Ngài, nhân danh Ngài mà cầu nguyện, 귀신도 떠나가고 thì quỷ cũng sẽ phải rời đi, 병든 자도 낫습니다. người đau cũng sẽ được lành. 주께서 약속하셨기 때문에 이건 진리입니다. Cái điều này được thực hiện bởi vì đây là lời hứa của Ngài. 믿으십니까? Chúng ta có tin vào lời hứa của Ngài không ạ? 그래서 예수님을 온 세상에 증거하게 하시는 거예요. Về Chúa Giêsu, Ngài đến để Ngài làm chứng về chính Ngài cho cả nhân loại. 누가복음 24장에 보면 예수님이 떠나기 전에 또 이렇게 말씀하셨어요. Và trong Luca đoạn 24, 내가 이렇게 고난을 받고 죽음을 당하고 다시 이제 살아났는데 내가 이렇게 됨으로 내 이름으로 말미암아 제 사함을 받는 일들이 예루살렘에서부터 온 나라까지 퍼지게 될 것이다. 그렇게 từ 말씀하셨어요. câu 44 tới 49. 누가복음 24장 Yeah. 네. 44절에서부터 Có lời chép 49절 rằng Đấng 말씀. Christ phải chịu đau đớn dừng ấy đến ngày thứ ba, Ngài sẽ từ kẻ chết sống lại, và người ta sẽ nhân danh Ngài mà rao giảng cho các nước sự ăn năn để được tha tội, bắt đầu từ thành Jerusalem. Các ngươi sẽ làm chứng về mọi việc đó. Ta sẽ ban cho các ngươi điều Cha đã hứa. 여기 마지막에 이런 내용이 있습니다. Đây là những điều mà Ngài đã dặn. 내가 아버지께서 약속하신 위로부터 능력이 입혀지고 나면 너희가 증인이 될 것이다 그랬어요. Hãy nhận lãnh mọi điều mà Cha đã hứa để trở thành chứng nhân cho Ngài. 하나님의 성령으로 우리가 충만하게 받게 되었을 때에 우리가 할 수 있는 일이 뭔가 하면 예수님의 증인이 되는 거예요. Khi chúng ta đón nhận Đức Thánh Linh của Ngài, thì điều duy nhất chúng ta có thể làm được đó chính là làm chứng nhân cho Chúa Giêsu. 예수 이름을 믿는 우리를 통해서 예수님 하신 일이 나타남을 통하여 예수님을 세상에 증거하게 된다는 거예요. Có nghĩa là thông qua Chúa Giêsu được ban cho chúng ta phải sống một đời sống bày tỏ cho người khác thấy được rằng là chúng ta đang tin vào Chúa Giêsu chính là Đấng Christ, là con của Đức Chúa Trời. 하나님은 여러분을 단지 부끄럼 당하지 않고 부욕해 되는데 멈추지 않고 Không chỉ đơn giản là Ngài khiến cho chúng ta không bị hổ thẹn và sống một đời sống dư đầy mà thôi. 여러분이 에덴 삶을 회복하는데 그치는 게 아니에요. Cũng không hẳn là chỉ vì mục đích cho chúng ta được phục hồi mối liên hệ với Ngài và ở 온 trong vườn 세상에 Eden. 나가서 증인이 되게 Nhưng 하시려는 mà mục 게 đích lớn nhất là Ngài muốn chúng ta trở thành chứng nhân cho Ngài. 주님의 여러분들 향한 계획이세요. Và đó chính là cái điều mà Ngài mong muốn. 제가 첫 시간에 꽃 제가 시를 읽었잖아요. Giống như buổi sáng hôm nay thì tôi đã đọc một cái bài thơ liên quan tới hoa. 내가 그의 이름을 불러주었을 때 Khi mà mình gọi tên một điều gì đấy, 그는 나에게로 와서 꽃이 되었고 thì điều đó nó đến với chúng ta và nó trở thành bông hoa của chúng ta. 하나의 의미가 되었다고. Và chúng ta trở nên một với mối liên hệ đó và trở nên có ý nghĩa. 하나님께서 수많은 사람에게 여러분의 이름을 불러주신 거예요. Giữa nhiều người, Đức Chúa Trời đã kêu gọi chúng ta một cách cá nhân. 여러분을 그래서 이곳에 부르셨습니다. Ngài sai chúng ta đến đây. 여러분 하나님이 여러분을 의미 있는 존재 그리고 하나님의 뜻을 전하는 존재가 되게 Ngài 하시기를 muốn chúng ta 원하십니다. sống một đời sống có ý nghĩa, đồng thời rao truyền ý muốn của Đức Chúa Trời đến nhân loại. 누군가의 의미가 될 때 사람은 참 보람을 느낍니다. Khi mà con người chúng ta sống một đời sống có ý nghĩa thì sẽ được gọi là gì ạ? 누군가 나보고 너는 참 나한테 소중한 사람이다. 그럴 때 여러분 너무 행복하지 않아요? 그저 뿌듯하지 않습니까? Quý vị có hạnh phúc khi mà một người khác nói với chúng ta là ông bà chị em là một người quan trọng với tôi. Chúng ta có hạnh phúc khi nghe câu đó không? 너는 나에게 정말 소중한 사람이라고 할 때 여러분이 사는 맛이 있잖아요. Cảm thấy khi mà người ta nói là mình là một người quan trọng với họ rất là ngọt ngào. 남편이 아내에게, Ví dụ cái câu này là người chồng nói với người vợ đi cũng rất ngọt ngào. 아내에게 남편이, Hoặc là người vợ nói với người chồng cũng vậy. 부모가 자식에게, Hoặc là bố mẹ nói với con 자식이 cái. 부모에게, Hoặc là con cái nói với bố mẹ. 교인들이 목사님에게, Hoặc là chúng ta nói với mục sư của 목사님이 mình. 교인들에게 그런 말을 한번 해보세요. Hoặc là mục sư nói với cái tín hữu của mình. Ông bà chị 서로에게 em là người 얼마나 rất quan trọng 감동을 đối 주겠습니까? với tôi. Thì cái người nghe sẽ rất là cảm động khi mà lắng nghe được câu nói đó. 당신은 나에게 너무 소중한 사람입니다. Ông bà chị em thực sự rất quan trọng đối với tôi. 당신이 나를 있게 한 거예요. Rất quan trọng đối với tôi. 그렇게 믿을 때 우리는 최고의 삶을 살아갈 수 있게 됩니다. Và với cái ý nghĩa đó chúng ta sống một đời sống có giá trị hơn. 하나님이 우리를 그렇게 생각하셔요. Vậy Đức Chúa Trời đối với chúng ta cũng như vậy. 나는 너를 보배롭게 여긴다. Ngài xem chúng ta là quý báu, là cao trọng.
네 이름을 내 손바닥에 새겼어. Thậm chí là Ngài khắc tên chúng ta vào lòng bàn tay của Ngài. 항상 네 이름이 내 성벽 앞에 있는 네가 내 성벽처럼 내 앞에 Có 있어. nghĩa là ta luôn ở trước mặt con, ở trong cái tầm mà con có thể nhìn thấy được. 그래서 여러분은 살아야 합니다. Như vậy đó chúng ta phải tỉnh thức. 여러분은 하나님께 너무 소중한 사람들이에요. Chúng ta cũng phải nhận biết được rằng Đức Chúa Trời cũng là một đấng rất quý giá đối với đời sống của chúng ta. 우리를 그렇게 사랑을 주시고 은혜를 주신 이유는요. Cái lý do mà chúng ta chia sẻ ân điển, chia sẻ tình yêu, 그 사랑을 전하라고 주신 거예요. cái lý do mà Ngài yêu chúng ta là bởi vì Ngài muốn chúng ta chia sẻ tình yêu 그 đó. 사랑의 증인이 되게 하시려고 Ngài 그러시는 cũng 거예요. muốn chúng ta là chứng nhân cho tình yêu đó của Ngài. 여러분 믿으십니까? Chúng ta có làm được điều này không? 이렇게 베트남에 와서 여러분 만나 뵙게 너무 Và 감사합니다. cũng vì điều đó mà tôi được phép đến Việt Nam và được gặp quý vị nên tôi rất là biết ơn Chúa. 사랑하는 여러분, Quý vị ơi, 우리는 예수님이 누군지를 정확하게 알고 고백해야 합니다. chúng ta phải nhận biết được rõ rằng Ngài là ai và chúng ta phải tin nhận Ngài. 예수님의 이름은 예수입니다. Danh xưng của Ngài là Giêsu, 우리를 죄에서 구원하시는 là đấng 자예요. cứu chúng ta ra khỏi tội lỗi. 바로 죄로 말미암아 에덴 동산에 쫓겨나서 비참하게 살던 우리를 다시 에덴의 삶을 회복시켜 주시는 분이에요. Là đấng duy nhất để phục hồi chúng ta, để chúng ta sống được một đời sống trọn vẹn ở trong vườn Eden như ban đầu. 그 일을 위해서 예수님은 하나님 아들이신데 우리를 위해서 이 땅에 오신 것입니다. Và Ngài cũng chính là con của Đức Chúa Trời, Ngài đến trên đất này. 그 일을 이루기 위해서 예수님 모든 일을 하셨어요. Nếu và Ngài dạy dỗ và Ngài làm mọi phép lạ, 그리고 모든 말씀을 하신 겁니다. Ngài dạy dỗ rất nhiều điều. 성경에 나온 모든 말씀과 모든 예수님 행하신 일을 보고 여러분이 적어도 이거를 깨달아야 됩니다. Và khi chúng ta lắng nghe được lời Ngài, nhìn thấy được những phép lạ của Ngài thì chúng ta phải nhận biết được điều này. 예수님은 하나님 아들 맞구나. Chúa Giêsu thật sự là con của Đức Chúa Trời. 예수님이 진짜 그리스도이시구나. Ngài thật sự là đấng Christ. 그리고 그 이름을 계속 부르셔야 돼요. Nên khi chúng ta cầu nguyện cứ hãy kêu cầu danh ấy. 히브리서 이런 말씀이 있어요. Bởi vì danh ấy có quyền năng. 믿는다면 말하라. Các dấu lạ này sẽ xảy ra đối với những kẻ tin. 따라합시다. 믿는다면 말하라. Nếu tin thì chúng ta hãy nói. 여러분 예수님 믿습니까? Bởi vì chúng ta tin mà, tin thì hãy xưng nhận ra. 예수를 말해야 합니다. Giống như Chúa Giêsu đã nói, 예수를 증거해야 합니다. giống như Chúa Giêsu đã làm chứng về chính Ngài. 증거하게 될 때 여러분의 삶이 부끄럽지 않게 되고 Và Ngài khiến cho chúng ta không có một sự hổ thẹn nào, 부유하게 될 và 것입니다. cho chúng ta một đời sống giàu có. 삶의 정말 최고의 가치를 누리며 살게 될 Ngài 것입니다. đặt chúng ta lên một vị trí cao nhất và có giá trị nhất. 여러분의 그러한 삶이 열리기를 주님 Tôi 축원합니다. mong rằng chúng ta sẽ sống được một đời sống có giá trị ở trong Chúa. 아멘. 하나님께 영광을 돌리겠습니다. Mọi vị thi từ về Đức Chúa Trời chúng ta vỗ tay cho Ngài thật lớn ạ.